Xin kính chào các bác. Hôm nay bên em đang chuẩn bị một số mặt hàng để gửi đi cho các bác trên mọi miền Tổ quốc. Đầu tiên em xin giới thiệu đến các bác là một bộ micro. Đó là bộ micro Vova L1. Bộ micro sử dụng bóng đèn bán dẫn rất là chất lượng, rất là hay. Và hai bộ micro cùng của hãng Vova, đó là model D9 Pro cùng với hai chiếc quản lý nguồn. Hai chiếc quản lý nguồn cũng của hãng Vova với model là D8.2. Và tiếp đến là hai chiếc vang số cùng của hãng Vova với model là V9 Pro. Sau đây em sẽ mở ra để kiểm tra, sau đó sẽ dán tem và sẽ gửi đi cho các bác ngay sau đây. Ok, em xin mời các bác cùng em kiểm tra hàng. Ok. Đầu tiên em xin giới thiệu đến các bác, đó là bộ micro Vova D9 Pro. Đây các bác nhìn thấy đây, hai chiếc râu phía sau luôn, mặt gương rất là đẹp luôn, xoay gương nhổ râu được, cạo râu luôn được. Bộ micro với giá trên 2 triệu, rất hay. Dạo gần đây là bộ này là bán rất là chạy này, với mức giá vô cùng hợp lý nên là rất là chạy. Các bác trên mọi miền Tổ quốc ủng hộ bên em rất là nhiều. Bộ micro Vova D9 Pro em đã ra tem rồi. Một bộ tiếp theo là một bộ micro Vova D9 Pro tiếp theo. D9 Pro chưa ra tem. Tiếp theo đây là bộ micro Vova L1. Bộ này thì vô cùng chất lượng luôn. Bộ này bên em đang bán với mức giá 7.500.000. Ôi chà, rất là đẹp luôn. Em sẽ dán tem sau đây. Hai cái mic đây, chất phụ kiện này. Và tiếp theo là hai chiếc vang số. Hai chiếc vang số Vova V9 Pro rất hay. Chiếc vang số Vova V9 Pro tiếp theo. Và tiếp theo đây là bộ quản lý nguồn.
nguồn bằng răng tem rồi bằng nguồn rất là chất. Ok. Không cần giấy gì hả? Ok.